Bạn có bao giờ rơi vào tình huống này chưa? Gia đình đã sinh sống, canh tác trên một mảnh đất suốt mấy chục năm, thậm chí xây dựng nhà cửa ổn định, không xảy ra tranh chấp với hàng xóm. Nhưng khi đi làm thủ tục xin cấp sổ đỏ thì lại bị từ chối. Hay như nhiều hộ dân khác đã nhận khoán đất từ nông trường, nông trường hơn 20 năm, sử dụng liên tục và không vi phạm gì nhưng vẫn nghe câu trả lời không đủ điều kiện cấp sổ. Thực tế đây không phải là chuyện hiếm. Hàng nghìn trường hợp trên cả nước đang gặp tình cảnh tương tự. Nguyên nhân không phải vì bạn làm sai, mà vì pháp luật quy định có những loại đất dù sử dụng ổn định cả đời cũng không được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Điều này được quy định rõ trong luật đất đai, và nếu không nắm rõ, người sử dụng đất hoặc nhà đầu tư rất dễ rơi vào rủi ro pháp lý, mua đất nhưng không sang tên được, đầu tư mà không thể hợp thức hóa quyền sở hữu, hoặc thậm chí mất trắng nếu đất thuộc diện thu hồi. Để bạn hiểu rõ và chủ động phòng tránh, dưới đây là 7 trường hợp điển hình mà pháp luật quy định không được cấp sổ đỏ bất kể đã sử dụng lâu năm hay không có tranh chấp. Đây chính là chìa khóa giúp bạn kiểm tra lại mảnh đất mình đang dùng, cũng như cân nhắc kỹ trước khi mua bán hay đầu tư. Đất công ích, thường gọi là đất 5% do Ủy ban Nhân dân xã quản lý. Theo Điều 179 Luật Đất đai, mỗi xã, phường, thị trấn được phép giữ lại tối đa 5% quỹ đất nông nghiệp để sử dụng cho các mục đích công ích, phục vụ lợi ích cộng đồng như xây dựng trường học, trạm y tế, công viên, nhà văn hóa, đường giao thông nông thôn hoặc các công trình công cộng khác. Trong thực tế, nhiều hộ dân tham gia đấu thầu, nhận khoán hoặc thuê đất công ích và canh tác ổn định hàng chục năm. Một số gia đình thậm chí đã dựng nhà, đầu tư sản xuất lâu dài, coi đây như tài sản của riêng mình. Thế nhưng theo quy định của pháp luật, đất công ích chỉ được cho thuê hoặc giao khoán có thời hạn, tuyệt đối không được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Thông thường, hợp đồng thuê đất công ích chỉ kéo dài từ 5 đến 10 năm. Khi hết hạn, người dân phải tiếp tục làm thủ tục gia hạn nếu muốn sử dụng. Do đó, dù có sử dụng lâu dài, loại đất này không thể trở thành tài sản hợp pháp lâu bền, và việc mua bán chuyển nhượng dưới hình thức viết tay đều tiềm ẩn rủi ro pháp lý rất lớn. Đất được nhà nước giao để quản lý, không phải để sử dụng. Một điểm dễ gây nhầm lẫn đối với nhiều người dân chính là loại đất mà nhà nước giao cho cơ quan tổ chức chỉ để quản lý tạm thời, chứ không phải để trực tiếp khai thác hay sử dụng. Ví dụ điển hình, khi nhà nước tiến hành thu hồi đất từ cá nhân, hộ gia đình hoặc doanh nghiệp, quỹ đất này thường được tạm giao cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất hoặc một cơ quan có thẩm quyền khác quản lý. Tuy nhiên, đây chỉ là hình thức giữ hộ và bảo đảm trật tự, không đồng nghĩa với việc cơ quan đó có quyền sử dụng đất như một chủ sở hữu hợp pháp. Chính vì vậy, loại đất này không thể được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Sau một thời gian, tùy theo quy hoạch, quỹ đất sẽ được nhà nước xem xét phân bổ lại cho tổ chức, hộ gia đình hoặc cá nhân khác có nhu cầu theo đúng quy định của pháp luật. Nói cách khác, nếu cơ quan hay cá nhân nào chỉ được giao đất với mục đích quản lý thì hoàn toàn không có cơ sở pháp lý để biến mảnh đất đó thành tài sản riêng. Đây là điểm người dân cần đặc biệt lưu ý để tránh hiểu nhầm hoặc bị lợi dụng trong các giao dịch mua bán sang nhượng trên giấy đầy rủi ro. Đất thuê hoặc thuê lại của người khác. Đây là một trong những trường hợp thường gặp nhất và cũng dễ khiến người dân hiểu nhầm. Nhiều người nghĩ rằng chỉ cần có hợp đồng thuê đất mặc nhiên sẽ được cấp sổ đỏ, nhưng thực tế lại hoàn toàn khác. Khi bạn thuê đất từ một cá nhân hoặc tổ chức, dù mảnh đất đó có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, đứng tên chủ đất, thì quyền của bạn chỉ dừng lại ở quyền sử dụng tạm thời theo hợp đồng thuê. Bạn không thể biến mảnh đất thuê thành tài sản sở hữu lâu dài của mình, và do đó nhà nước không cấp sổ đỏ riêng cho người thuê. Ví dụ thực tế, anh Minh ở thành phố Hồ Chí Minh ký hợp đồng thuê một mảnh đất rộng 500 m² trong 10 năm để mở quán cà phê sân vườn. Chủ đất có đầy đủ giấy tờ pháp lý nên anh Minh yên tâm đầu tư. Tuy nhiên sau vài năm, do chủ đất thay đổi kế hoạch, họ không gia hạn hợp đồng, anh Minh buộc phải dỡ bỏ toàn bộ công trình đã xây dựng, thiệt hại hàng trăm triệu đồng. Điều này cho thấy người thuê đất chỉ có quyền sử dụng trong thời hạn hợp đồng, chứ không có quyền sở hữu đất. Ngoại lệ đáng chú ý, trường hợp thuê đất trong các khu công nghiệp. Ở đây, nhà nước giao đất hoặc cho thuê đất cho chủ đầu tư hạ tầng khu công nghiệp, sau đó chủ đầu tư cho doanh nghiệp khác thuê lại. Khi đó doanh nghiệp thuê đất có thể được cấp sổ đỏ, nhưng trên giấy chứng nhận sẽ ghi rõ là đất thuê của chủ đầu tư khu công nghiệp, chứ không phải là đất sở hữu vĩnh viễn. Tóm lại, nếu bạn là người thuê đất thông thường, hãy nhớ quyền lợi của bạn phụ thuộc hoàn toàn vào hợp đồng thuê, không phải vào sổ đỏ của chủ đất. Vì vậy, trước khi đầu tư, kinh doanh hay xây dựng trên đất thuê, cần cân nhắc kỹ rủi ro để tránh mất trắng khi hợp đồng kết thúc. Đất nhận khoán từ nông trường, lâm trường. Đây là loại đất khá đặc thù gắn liền với lịch sử phát triển nông nghiệp và nông nghiệp của nước ta. Nhiều hộ gia đình hiện nay vẫn đang trực tiếp sản xuất trên những diện tích đất được nông trường, lâm trường giao khoán
để trồng rừng sản xuất, rừng phòng hộ hoặc canh tác nông nghiệp. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng quyền của người dân trong trường hợp này chỉ là được xác lập dựa trên hợp đồng giao khoán, không phải quyền sử dụng đất hợp pháp để được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Điều này có nghĩa là người dân chỉ có quyền canh tác, chăm sóc và hưởng lợi từ sản phẩm trên diện tích đất nhận khoán, nhưng không thể dùng đất đó để chuyển nhượng, thế chấp hoặc tặng cho hay thừa kế theo pháp luật về đất đai. Ví dụ thực tế, tại một số tỉnh miền núi phía Bắc, nhiều hộ dân nhận khoán hàng chục hecta rừng phòng hộ từ lâm trường để trồng keo bạch đàn. Người dân đầu tư tiền của công sức gắn bó nhiều năm, coi mảnh đất đó như của mình. Nhưng khi có tranh chấp hoặc khi hợp đồng giao khoán hết hạn, họ vẫn không thể đòi cấp sổ đỏ vì quyền gốc thuộc về nông trường. Tuy vậy, cũng có ngoại lệ quan trọng. Trong trường hợp nông trường giải thể, phá sản hoặc thực tế không còn quản lý, nhà nước, cụ thể là Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, có thể thu hồi diện tích đó và cấp lại quyền sử dụng đất cho hộ gia đình đang trực tiếp canh tác nếu đủ điều kiện theo quy định. Đây được coi là cánh cửa mở để những hộ dân gắn bó lâu dài với đất có cơ hội được công nhận quyền sử dụng hợp pháp. Đất đã có quyết định thu hồi. Theo nguyên tắc của pháp luật đất đai, khi một diện tích đất đã có quyết định thu hồi thì người đang sử dụng sẽ không được xem xét cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Quyết định thu hồi được xem là dấu mốc pháp lý chấm dứt quyền sử dụng. Bởi lẽ nhà nước đã có kế hoạch sử dụng diện tích đó cho mục đích công cộng, quốc phòng, an ninh hoặc các dự án phát triển kinh tế xã hội. Tuy nhiên, thực tế quản lý đất đai không phải lúc nào cũng đi đúng theo kế hoạch ban đầu. Có những trường hợp sau khi ban hành quyết định, dự án lại không thể triển khai vì vướng vào quy hoạch mới, thiếu vốn hoặc chậm trễ trong khâu thực hiện. Và đây chính là điểm ngoại lệ đáng chú ý. Sau 3 năm kể từ ngày quyết định thu hồi được ban hành mà nhà nước vẫn chưa triển khai, thì diện tích đất này sẽ được xem xét cấp lại sổ đỏ cho hộ gia đình cá nhân đang trực tiếp sử dụng. Điều này không chỉ đảm bảo quyền lợi hợp pháp cho người dân, tránh tình trạng đất bị treo nhiều năm, mà còn góp phần sử dụng đất hiệu quả, khuyến khích người dân tiếp tục đầu tư phát triển, sản xuất, gắn bó ổn định với mảnh đất của mình. Đất đang có tranh chấp bị kê biên hoặc ngăn chặn trong quá trình cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Một trong những nguyên tắc quan trọng là đất phải rõ ràng về mặt pháp lý và không có tranh chấp. Vì vậy, nếu thửa đất đang nằm trong diện có khiếu nại, kiện tụng hoặc tranh chấp ranh giới, dù đã nộp đơn Ủy ban Nhân dân xã, huyện hay đang chờ xem xét từ tòa án, thì cơ quan chức năng sẽ tạm dừng việc cấp sổ đỏ cho đến khi có kết luận phán xét cuối cùng. Tương tự, đất đang bị kê biên để thi hành án hoặc có quyết định ngăn chặn giao dịch do liên quan đến nợ nần, tranh chấp tài sản hoặc sai phạm trong sử dụng thì cũng sẽ không thể cấp sổ đỏ. Đây là cơ chế nhằm đảm bảo quyền lợi cho các bên liên quan, tránh tình trạng tài sản bị chuyển nhượng hoặc hợp thức hóa trái pháp luật. Một ví dụ thực tế, ở một số địa phương có trường hợp hàng xóm tranh chấp chỉ vài chục cm đất giáp ranh, nhưng vì chưa có thỏa thuận rõ ràng, toàn bộ thủ tục cấp sổ đỏ cho hộ gia đình bị đình trệ trong nhiều năm. Hoặc có trường hợp chủ đất mang đất thế chấp với ngân hàng, sau đó bị kê biên để xử lý nợ nên không thể làm sổ đỏ mới hay sang tên cho người khác. Chính vì vậy, trước khi nộp hồ sơ xin cấp sổ đỏ, bạn nên kiểm tra lại tình trạng pháp lý của thửa đất, giữ mối quan hệ hòa thuận với hàng xóm thống nhất, rõ ràng về ranh giới và mốc giới, hạn chế phát sinh tranh chấp bởi chỉ một bất đồng nhỏ cũng có thể khiến việc làm sổ đỏ bị treo vô thời hạn. Đất giao cho tổ chức sử dụng vào mục đích công cộng, không kinh doanh. Có một nguyên tắc rất rõ ràng trong pháp luật đất đai: những thửa đất đã được nhà nước giao cho tổ chức để phục vụ mục đích công cộng thì không thể biến thành tài sản riêng của cá nhân hay tổ chức nào khác. Điều này xuất phát từ bản chất đất ấy được dùng để phục vụ cho cộng đồng, cho lợi ích chung của xã hội, chứ không phải để kinh doanh hay tư lợi. Ví dụ dễ thấy nhất chính là công viên, khu vui chơi, bãi biển công cộng, quảng trường trung tâm, sân vận động hay bến xe công cộng. Những khu đất này có thể được giao cho doanh nghiệp nhà nước, hợp tác xã hoặc đơn vị sự nghiệp đứng ra quản lý, chăm sóc, bảo trì. Tuy nhiên, họ chỉ nắm quyền quản lý, không được cấp sổ đỏ riêng để mua bán hay chuyển nhượng. Thử hình dung một công viên cây xanh nằm ngay trung tâm thành phố. Nếu đất này được cấp sổ đỏ cho một tổ chức rồi sau đó chuyển nhượng cho tư nhân thì chẳng mấy chốc công viên biến thành khu chung cư hoặc trung tâm thương mại. Khi đó người dân mất đi không gian sinh hoạt chung, môi trường sống cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Vì vậy, pháp luật mới đặt ra hàng rào để bảo vệ quyền lợi cộng đồng. Đất công cộng chỉ được sử dụng đúng mục đích ban đầu và không được hợp thức hóa thành đất sở hữu riêng bằng sổ đỏ. Người mua đất cần đặc biệt lưu ý. Qua 7 trường hợp trên có thể thấy rõ một điều là không phải cứ sử dụng đất lâu năm là nghiễm nhiên được cấp sổ đỏ. Điều cốt lõi nằm ở nguồn gốc và tình trạng pháp lý của mảnh đất. Kinh nghiệm quan trọng khi mua đất hoặc xin cấp sổ đỏ: thứ nhất, bạn nên kiểm tra nguồn gốc, hãy chắc chắn rằng thửa đất không nằm trong 7 trường hợp đã nêu. Ví dụ nếu bạn mua phải đất nằm trong diện quy hoạch công viên hoặc đất công cộng, dù đã sử dụng hàng chục năm cũng không thể được cấp sổ đỏ.
Thứ hai, xem xét quy hoạch ngay cả khi đất được nhận khoán hoặc sử dụng tạm. Nếu sau này quy hoạch thay đổi, bạn vẫn có thể được xem xét cấp sổ đỏ. Có những hộ dân từng lo lắng vì đất của mình treo trong quy hoạch nhiều năm, nhưng sau khi nhà nước điều chỉnh họ đã chính thức được cấp giấy chứng nhận. Thứ ba, tránh mua bán bằng giấy tay. Pháp luật hiện nay đã siết chặt mọi giao dịch đều phải được công chứng hoặc chứng thực. Nếu mua đất bằng giấy viết tay, bạn không chỉ mất quyền xin sổ đỏ mà còn có nguy cơ bị xử phạt từ 10 đến 30 triệu đồng. Nhiều trường hợp thực tế đã xảy ra, người mua mất cả tiền lẫn đất vì hợp đồng viết tay không được pháp luật công nhận. Đất không có tranh chấp, đây là điều kiện bắt buộc. Một mảnh đất đang kiện tụng hoặc tranh chấp ranh giới sẽ bị đóng băng về mặt pháp lý cho đến khi có kết quả cuối cùng. Lời khuyên dành cho bạn: nếu bạn đang sử dụng đất lâu năm nhưng chưa được cấp sổ đỏ, hãy đối chiếu ngay với 7 trường hợp trên để hiểu rõ lý do. Nếu đang có ý định mua đất, hãy yêu cầu người bán cung cấp giấy tờ gốc, hồ sơ pháp lý đầy đủ, tra cứu quy hoạch tại Ủy ban Nhân dân xã, huyện, thỏa thuận rõ ràng và công chứng giao dịch để đảm bảo quyền hợp pháp. Hãy nhớ, sổ đỏ không chỉ là tấm giấy chứng minh quyền sở hữu mà còn là lá chắn pháp lý bảo vệ bạn trước mọi rủi ro. Một phút nữa là trong khâu kiểm tra có thể khiến bạn rơi vào cảnh tiền mất, đất không được cấp sổ. Vì vậy hãy tỉnh táo, tìm hiểu kỹ lưỡng trước khi ký bút. Nếu bạn thấy thông tin này hữu ích, đừng quên đăng ký kênh Web Giáo dục TV để cập nhật thêm nhiều kiến thức pháp luật, nhà đất, quy hoạch, bất động sản mới nhất, giúp bạn luôn an toàn khi đầu tư và giao dịch.